trong buổi tiệc hôm nay, nếu có điều chi sơ sót thì xin mời quý vị vui lòng thị xã. Cảm ơn. Xin cảm ơn lời phát biểu với chương trình của chú Nghĩa đại diện quốc gia theo họ. Và sau đây là nghi thức trao nhẫn cưới cho nhau. Xin mời cô dâu chú rể trao nhẫn cưới trong ngày lễ thành hôn của anh chị. Thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Và những ly rượu mà cô dâu chú rể dâng lên các đấng sinh thành, để có lòng cảm ơn những năm tháng sinh thành dưỡng dục. Và chúng tôi xin mời đại diện thông gia hai họ hãy đến gần nhau và cùng đứng lên. Và chúng tôi xin mời toàn thể quý vị quan khách hãy dành một tràng pháo tay thật đồng diện chúc mừng cho tình thông gia hai họ. Một nụ nằm xa trong ngày cưới hôm nay, thưa quý vị, lúc này đây đôi bên hồ và đôi con tim của quý dâu chú rể đã hòa chung một nhịp đập, và dòng thác Samba như là chuỗi kết nối yêu thương cho đôi uyên ương luôn ngập tràn hạnh phúc và mãi mãi thăng hoa với tình yêu. Hạnh phúc lứa đôi yêu thương, ta nên mừng. Hạnh phúc lứa đôi yêu thương, ta nên mừng. Hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Có chữ đồng sắc son, đó cũng chính là thông điệp, là sợi tơ hồng kết nối đôi trái tim bằng một tình yêu thuần khiết trong sáng, khởi đầu cho một cuộc sống lứa đôi luôn mới mẻ và sắc son. Từ đây ta đã có đôi, đắng cay cùng sẻ, ngọt bùi cùng chia. Xin mời cô dâu chú rể cùng cắt bánh thành hôn trong ngày vui hôm nay, với cùng chia ngọt sẻ bùi trong những tháng năm sắp đến. Thưa quý vị, chiếc bánh cưới tượng trưng cho sự ngọt ngào của tình yêu, và sự ngọt ngào đó cũng là thăng hoa thêm cuộc sống hôn nhân hạnh phúc gia đình của đôi uyên ương sau này. Mời quý vị chú rể hãy cùng nước đi rượu cho tôi, giao kết tình nghĩa phu thê. Một, hai, ba. Kính thưa quý vị, ý thức tiệc cưới đến đây đã hoàn tất. Chúng tôi xin kính mời quý vị nhập tiệc, kính chúc quý khách ngon miệng và có một buổi tối thật nhiều niềm vui và tràn đầy hạnh phúc. Hai, ba, go!
Vô